Hệ thống có nợ tất trả. Hệ thống mạnh nhất đăng tải. Giáo quan Tây Vũ vừa dứt lời, Hàn Vô Cực xoay tròn thanh huyền thiết trường thương trong tay với tốc độ cao, tung ra một chiêu Chu Thiên Huyền Cơ, chặn đứng những kiếm sĩ đầy trời. Ngay sau đó thi triển lục hợp du cương bộ, liên tục thay đổi mấy phương vị, tránh né chuẩn xác trong thép dưới chân, cùng với tia laser bắn ra từ vách đường hầm, một bước tiến vào khu vực đường hầm trọng lực gấp 6 lần. Nhìn thấy cảnh này, đồng tử giáo quan Tây Vũ không khỏi co rút lại, không ngờ trong thời gian ngắn như vậy, lục hợp du cương bộ cũng đạt tới cảnh giới sơ khuy môn kính. Hơn nữa Nam Cung Lê và Tô Hoàng Nhi cũng như vậy. Đúng vậy, chỉ tiếc là những thiên tài yêu nghiệt này không ở đội của tôi. Ngay khi các giáo quan đang trò chuyện, ba người bọn họ đã xuyên qua đường hầm trọng lực gấp 6 lần. Sau khi lục hợp du cương bộ đạt tới tầng thứ nhất, thân thể rõ ràng nhẹ nhàng hơn nhiều, xem ra muốn đi qua đường hầm, trọng điểm không nằm ở việc chặn, mà là phải né. Nghĩ đến đây, Hàn Vô Cực thu lại trường thương. Trong nhất thời hiểm cảnh trùng trùng, giáo quan Tây Vũ chỉ mới nhìn 2 giây đã hiểu được ý đồ của Hàn Vô Cực. Hàn Vô Cực định dùng cách này cưỡng ép bản thân đột phá tầng thứ 2. Thằng nhóc này gan lớn thật đấy, lại dám chủ động để bản thân rơi vào tuyệt cảnh. Tuy tốc độ tăng trưởng đã nhanh hơn, nhưng muốn đột phá đến cảnh giới tầng thứ 2 hiển nhiên vẫn chưa đủ. Hiện tại muốn phá cục, chỉ có thể thu một đợt nợ thôi. Hệ thống trưng thu tất cả con nợ, dùng kinh nghiệm lục hợp du cương bộ để gán nợ. Trong sát na, kinh nghiệm từ tứ phương tám hướng ùa về phía Hàn Vô Cực. Động tác thân pháp của anh trở nên ngày càng lưu loát tự nhiên, cảm nhận về môi trường xung quanh không ngừng nâng cao. Mọi cơ quan cạm bẫy tấn công anh đều được thu hết vào mắt. Hàn Vô Cực chân đạp mũi thép, cả người hóa thành tàn ảnh, xuyên qua khu vực đường hầm trọng lực cấp 7 lần. Rất tốt, đây mới là phát huy ổn định. Thân pháp của Hàn Vô Cực đã đột phá đến cảnh giới đăng đường nhập thất rồi. Cái gì? Anh nói lại lần nữa xem. Giang Nhất kinh hãi, giáo quan Tây Vũ nhìn hai người họ như chưa từng thấy sự đời bao giờ, trong lòng không biết vui mừng thế nào. Nhìn thấy họ là tôi lại nhớ đến lúc trước tôi đã nói rồi, không thể dùng ánh mắt người bình thường để nhìn Hàn Vô Cực. Lúc này hai vị giáo quan Tôn Khôn và Giang Nhất nhìn Hàn Vô Cực bằng ánh mắt như nhìn quái vật. Chỉ thấy Hàn Vô Cực chân đạp mũi thép, tùy ý một bước cũng có thể lao ra xa 7-8 mét, chống chịu trọng lực gấp 8 lần liên tục né tránh cơ quan cạm bẫy. Không bao lâu sau, đã xuyên qua khu vực đường hầm trọng lực gấp 8 lần, tiến vào khu vực đường hầm trọng lực cấp 9 lần. Số lượng cơ quan cạm bẫy ở đây cũng tăng lên gấp bội. Em này chỉ dựa vào thân pháp thì không qua nổi rồi, xem ra phải phòng ngự một chút rồi. Nói xong, Hàn Vô Cực lại lần nữa múa thanh huyền thiết trường thương trong tay, chống đỡ những đòn tấn công không thể né tránh. Mấy phút sau, Hàn Vô Cực thành công xuyên qua khu vực đường hầm trọng lực cấp 9 lần, bước vào 200 mét cuối cùng của đường hầm trọng lực thân pháp. Thấy vậy ba vị giáo quan trợn tròn mắt. Lẽ nào Hàn Vô Cực hôm nay có thể xuyên qua đường hầm trọng lực gấp 10 lần? Khu vực đó tôi thấy chưa chắc, bởi vì độ khó của 200 mét cuối cùng còn khó hơn nhiều so với năm 1800 mét phía trước cộng lại. Huống hồ Hàn Vô Cực liên tục vượt ải, thể lực cũng tiêu hao cực lớn, nhưng ánh mắt Hàn Vô Cực đầy kiên định, không hề có chút dao động nào. Bước ra một bước, dưới sức ép của trọng lực gấp 10 lần, trên người Hàn Vô Cực như đang gánh một ngọn núi nhỏ, khí huyết trong người đều có chút ngừng trệ. Giây tiếp theo Hàn Vô Cực trực tiếp kích phát triệt để lôi đỉnh ngự cốt trong cơ thể. Trong nháy mắt khí thế bùng nổ, thân ảnh Hàn Vô Cực kéo theo lôi điện xông qua, trận thế laser trong chớp mắt đã xông ra hơn 10 mét. Lục hợp văn thiên thương thức thứ 3 nghịch lân hồi mã. Ngay lúc này, ngọn lửa nóng rực từ tứ phương tám hướng ập tới, dường như muốn nuốt chửng Hàn Vô Cực. Ngay khoảnh khắc ngọn lửa tiếp xúc với Hàn Vô Cực, Hàn Vô Cực chớp mắt nắm lấy và luyện hóa. Trước mặt thần hỏa niết bàn phượng diễm này, những ngọn lửa bình thường thực sự quá tầm thường. Đường hầm phía bên ngoài của ba vị giáo quan nhìn Hàn Vô Cực đang tắm mình trong lôi điện, sắc mặt kinh hãi tột độ. Mà cảnh tượng vừa rồi càng vượt xa nhận thức của họ. Đây chính là thực lực thật sự của Hàn Vô Cực sao? Không biết, nhìn không thấu, căn bản không nhìn thấu được. Trong ánh mắt không thể tin nổi của ba vị giáo quan, Hàn Vô Cực mang theo thế lôi đình không ngừng tiến về phía cuối đường hầm, cho đến khi tới tận cùng đường hầm,